Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món bún chả Hà Nội. Na Uy bắt đầu vào mùa xuân và mấy hôm nay trời nắng ấm, vì vậy sẵn Diễm làm video Diễm chia sẻ công thức này luôn. Cách làm món bún chả Hà Nội thì đơn giản, không có khó, mà mình có thể dùng như bữa ăn hàng ngày hoặc đãi tiệc đều ngon. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bún chả Hà Nội với Diễm nha. Mình đi làm đồ chua trước thì ở đây Diễm có một cái củ cà rốt và một cái củ su hào. Thì nếu mà đúng mình sẽ dùng đu đủ xanh, nhưng mà đu đủ xanh bên đây mắc lắm, vì vậy Diễm dùng cái su hào này Diễm thấy cũng ngon. Mình sẽ mang đi mình gọt cái vỏ cho nó sạch ha. Sau khi gọt rồi thì Diễm cân ra 100g cà rốt và 100g su hào. Mình cắt thành từng cái miếng nhỏ ha. Miếng vuông nhỏ nó có độ dày khoảng 1 hoặc 2mm là được. Sau khi cắt xong thì Diễm cho vào mỗi phần 1/2 muỗng cà phê muối. Và mình trộn lên cho thật là đều ha. Muối giúp cho cái nước ở trong rau củ nó thoát ra, cũng giảm đi cái mùi hăng trong su hào và cà rốt. Đồng thời khi mà mình ngâm lại với đường giấm nó thấm vào nó sẽ ngon hơn. Mình ở đây cho muối nó thấm khoảng 30 phút ha. Sau 30 phút thì mình quay trở lại. Sau khi mình để cho nó nghỉ thì mình thấy nước nó chảy ra như vậy. Bây giờ mình vắt mình bỏ cái phần nước này đi ha. Lúc mình vắt mình sẽ thấy giống như nó hơi teo lại và nó mềm nhưng mà khi mình ngâm với giấm với đường nó sẽ nở ra lại và nó rất là giòn luôn. Sau khi ngâm xong mình cho ra một cái tô ha. Diễm nêm vào đây 2 muỗng canh đường, 2 muỗng canh giấm. Giấm này Diễm dùng là 7% và 4 muỗng canh nước. Nước thì mình nên đun sôi xong rồi mình để nguội ha. Trộn lên cho thật là đều mình có thể để ở bên ngoài từ 2 tới 3 tiếng là mình ăn được, hoặc là mình có thể làm từ hôm trước thì mình nên cất vào trong tủ lạnh ha. Bây giờ mình đi chuẩn bị cái phần thịt. Thì Diễm sẽ sử dụng là thịt ba rọi nha. Mình lựa cái miếng thịt nào mà nó có vừa lớp thịt vừa lớp mỡ như vậy thì nó ngon. Nếu mà mỡ nhiều quá thì mình có thể bỏ bớt, nhưng mà Diễm thấy mình làm chả đó có tí xíu mỡ thì nó không có bị khô. Mình bỏ cái phần da đi ha. Và mình cắt cái miếng thịt này ra thành từng cái lát mỏng, có cái độ dày từ 0,8 cho tới 1cm. Mình lựa cái miếng thịt nào mà còn nguyên miếng mình cắt ra để mình làm cái thịt nướng, còn cái thịt dụng thì mình sẽ cắt nhỏ để mình làm phần chả. Nếu mà mình ngại ăn mỡ thì mình có thể sử dụng thịt nạc dăm. Mình lựa cái miếng thịt mà có những cái lớp mỡ ngay giữa thì mình nướng nó không có bị khô. Diễm chia ra cái này là 400g ha. Cái phần thịt vụn này cũng là 400g. Bây giờ mình sẽ đi ướp cái phần thịt vụn này để mình làm cái chả trước. Lấy một cái tô Diễm cho vào 1 muỗng cà phê bột nêm gà, 1 muỗng canh nước mắm. Nếu mà mình ăn nhạt hơn thì mình cho 2/3 muỗng canh. 2 muỗng canh nước lạnh, nước sẽ giúp cho chả khi mà mình nướng nó không có bị khô. 1 muỗng canh dầu ăn và 1 muỗng canh mật ong. Mật ong giúp cho chả nó có cái vị ngọt dịu và cũng không có bị khô luôn. Ở đây Diễm có cái chai nước màu này, Diễm mua ở trong siêu thị của Na Uy ha. Mình có thì mình cho vào giúp cho cái thịt và chả của mình khi nướng nó sẽ có màu đẹp. Còn nếu mà mình không có thì mình không cho cũng được, không có sao hết. Diễm cho vào tí xíu như vậy thôi, tại vì cái màu nó rất là đậm. Mình khuấy lên cho thật là đều và mình cho trở ngược vào trong cái tô thịt mà mình đã cắt nhỏ nha. Dùng tay mình bóp cho thật là đều cho tới khi mà mình thấy cái hỗn hợp nước ướp nó thấm hết vào trong thịt. Mình bọc lại kín ha, và mình cất vào trong tủ đông đá nha, 1 tiếng đồng hồ, giúp cho thịt nó lạnh thì khi mà mình xay cái thịt nó sẽ ngon hơn, nó không có bị bở. Bây giờ mình qua mình sơ chế thịt miếng. Thì thịt miếng ở đây cái tô này là 400g nha. Diễm sẽ dùng một cái lon coca, nó có dung tích là 330ml đó. Mình ngâm thịt trong nước coca như vậy giúp cho miếng thịt của mình mềm, đồng thời nó sẽ khử được cái mùi của thịt, tại vì thịt bên đây nhiều khi nó không có được thơm. Mình trộn lên cho thật là đều ha, và mình ngâm thịt trong nước coca này trong vòng 30 phút. Trong lúc này mình đi pha cái hỗn hợp gia vị để mình ướp thịt. Diễm có 1 muỗng cà phê bột nêm gà, 1/2 muỗng canh nước mắm,
1 muỗng canh dầu ăn, 1/2 muỗng canh dầu hào. Và Diễm cũng cho một tí xíu cái nước màu giúp cho thịt khi nướng xong nó có cái màu đẹp hơn. Mình cũng có thể tự làm cái nước màu này bằng cách là thắng đường ở trên bếp giống như là caramel vậy đó. Mình khuấy ra cho thật là đều ha. Thịt sau khi mình ngâm trong nước coca được 30 phút á, mình vắt cho nó ráo nha. Nếu mà mình thích ăn cái vị ngọt á, thì mình có thể vắt không có ráo lắm. Còn nếu mà theo cái vị ở ngoài Bắc á, thì không có ăn ngọt ha, mình vắt cho nó thiệt là ráo. Trộn lên đều trong cái hỗn hợp nước ướp á. Sau khi trộn đều rồi á, thì mình để cho thịt nghỉ 30 phút. Mình cũng có thể ướp qua đêm, nhưng mà nếu mà ướp qua đêm thì mình nên cất vào trong tủ lạnh nha, bọc cho thiệt là kín lại. Phần thịt để làm chả mình đã cất ở trong tủ đông đá được 1 tiếng rồi á, thì Diễm lấy ra. Lấy ra thì mình nên kiểm tra, mình thấy nó phải thiệt là lạnh ha, đông đá tí xíu cũng được. Diễm sẽ dùng cái cối xay á, là cái lưỡi dao bằng sắt nha. Mình cho hết cái thịt này vào trong cái cối xay để mình xay luôn. Thì xay cái này dễ lắm, bật máy lên á, mình cứ để cái tốc độ cao nhất á. Mình xay miễn sao mình nhìn vào mình thấy á, thịt nó nhuyễn là được. Xay giữa chừng á, mình có thể ngừng máy á, rồi mình trộn lên á, giúp cho thịt nó đều hơn. Và đối với món chả này á, thì mình không có nên xay thịt cho nó thiệt là nhuyễn. Tại vì Diễm cũng đã ăn ở Việt Nam rồi đó. Ăn kiểu như nó còn lạm xạ miếng thịt á, nó sẽ ngon hơn. Sau khi xay xong á, để Diễm quay gần thì nó được như vậy. Đó, mình thấy mình nhìn mình vẫn thấy còn một vài miếng thịt á, chứ không phải là nhuyễn như là giò sống nha. Để cho thịt và chả thơm hơn á, mình sẽ ướp hành. Thì Diễm có 20g hành tím nè, và 4 cái đầu hành trắng á, Diễm cân cũng 20g luôn. Đầu hành trắng á, thì mình dùng cái cán dao á, mình đập cho nó dập. Hành tím á, thì mình cắt nhỏ và sau đó mình sẽ bằm thiệt là nhuyễn cái phần hành tím và đầu hành trắng này luôn. Mình lấy 1/2 phần hành băm này mình cho vào trong tô chả. Mình nêm thêm 1/2 muỗng cà phê tiêu. Và mình dùng muỗng á, mình trộn cho hành với tiêu này nó đều hết trong hỗn hợp thịt. Mình cũng có thể quết tí xíu ha, nhưng mà Diễm thấy mình trộn cho nó đều là được. 1/2 phần hành băm còn lại á, thì mình cho vào cái tô thịt miếng. Mình nêm thêm 1/2 muỗng cà phê tiêu. Và mình cũng trộn lên cho thật là đều ha. Diễm thấy mình ướp thịt trước rồi mình cho hành vào sau, khi nướng á, thì miếng thịt nó thơm hơn. Mình lấy tí xíu dầu á, mình thoa vào cái dĩa hoặc là cái khay để mình đựng cái chả mà tí xíu mình tạo hình mình để lên. Mỗi viên chả thì nó khoảng 40g ha. Đó, và mình cho vào tay mình cứ đập nhẹ như vậy nè, cho cái viên chả nó chắc lại, rồi mình xe nó lại cho nó tròn. Và Diễm lưu ý là mình nên ấn cho nó dẹp ha, tại vì dẹp á, nướng nó sẽ nhanh chín hơn. Và khi mà mình nướng á, lúc mà nó chín á, nó cũng sẽ phồng lên nữa. Đó là như vậy. Ăn bún chả Hà Nội thì mình sẽ ăn nước mắm nóng, vì vậy trước khi ăn mình hãy đi làm nha. Diễm bắt một cái nồi lên bếp và Diễm cho vào 300ml nước, 2,5 muỗng canh đường, 3 muỗng canh nước mắm. Bật bếp lên á, mình nấu cho hỗn hợp nước mắm này nó sôi. Mình có thể nêm lại ha, cái nước mắm này á, nó sẽ có một cái vị là nhạt nha, chứ không phải đậm như là kiểu nước mắm ăn bún thịt nướng của người miền Nam. Khi mà cái nước mắm nó sôi lên á, mình nêm giấm vào thì Diễm cho 2/3 muỗng canh. Và mình sẽ giữ ấm cái phần nước mắm này trên bếp ha, hoặc là khi nào mà mình ăn á, thì mình hâm lại cũng được. Nước mắm này á, Diễm làm cho 4 phần ăn, nếu mà đông hơn thì mình cứ gấp đôi gấp 3 công thức. Diễm dùng cái vỉ này để Diễm nướng chả nè, sẽ dễ hơn, mình đỡ mất công mình trở cái miếng chả đó. Mình thoa dầu lên trên cái vỉ để giúp cho cái chả nó không có bị dính. Chả thì Diễm nướng trong vỉ như vậy, còn thịt á, thì mình cũng có thể nướng trong vỉ hoặc là mình xiên trong cái que tre ha. Diễm xiên trong cái que tre để Diễm nướng một lượt cho nó nhanh luôn đó. Than á, thì mình nên để cho nó dịu tí xíu rồi mình hãy nướng, tại vì lửa cao quá thì thịt nó dễ cháy không có ngon. Xếp thịt lên vỉ nướng á, thì khoảng cỡ 30 cho tới 45 giây á, mình trở thịt một lần. Và cái thịt này mình cắt mỏng á, miếng chả cũng mỏng á, vì vậy mình nướng rất là nhanh, khoảng từ 5 tới 7 phút á, là chín nè. Với cách ướp thịt này á, mình cũng có thể dùng để mình ăn bún thịt nướng cũng ngon ha. Khi mình thấy thịt nó vàng đều hết hai mặt á, thì mình lấy ra. Chả mình nhìn mình thấy nó sẽ phồng lên và bên ngoài nhìn mướt lắm luôn.
Với cách ướp này thì cái miếng chả nó không có bị khô mà rất là thơm. Vậy là Diễm đã nướng xong chả và thịt rồi. Nướng xong thì mình nên ăn liền mới ngon nha. Ăn thì mình ăn kèm với bún nè. Ở đây thì Diễm có ớt và tỏi băm. Khi mà mình ăn thì mình mới cho ớt và tỏi băm vào cái chén nước mắm ha. Rau ăn kèm thì mình có salad nè, giá và rau kinh giới. Có rau kinh giới thì mới ra đúng vị cái món bún chả của người Hà Nội. Khi ăn thì mình cho thịt nướng nè, rồi mình cho chả. Sau đó mình chan nước mắm lên, cho thêm đồ chua nè, và múc thêm tí xíu tỏi, ớt nữa. Hấp dẫn lắm luôn. Cái món này Victor nhà Diễm nó rất là thích, đặc biệt là anh lại thích cho tỏi sống vô như vậy. Và mình lấy bún mình chấm vào trong cái nước ha. Miếng chả làm theo cách này khi ăn mình cắn mình thấy ở trong nó không hề bị khô, ngon lắm luôn và gia vị rất là đậm đà. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được món bún chả Hà Nội thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.